các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh Lilies. Trong video sinh con ở Canada phần 1, mình đã chia sẻ trải nghiệm cũng như là kinh nghiệm mang thai và thăm khám của mình ở Canada. Vậy nên hôm nay trong video phần 2 này mình chủ yếu sẽ kể chuyện quá trình sinh em bé của mình ở bệnh viện ra sao. Mình mang thai giai đoạn cuối dịch Covid. Bạn bè của mình có hỏi thăm mình có gia đình về Việt Nam để sinh em bé hay không. Vì ở Việt Nam thì sẽ có nội này, có ngoại chăm sóc, tụi mình sẽ đỡ vất vả hơn. Nhưng mà thực ra hai vợ chồng mình luôn mong muốn sinh em bé ở Canada. Vì thứ nhất, tụi mình được tiếp cận với dịch vụ chăm sóc sức khỏe chất lượng này, và hai đứa mình là thường tủ nhân nữa nên sinh em bé ở đây hoàn toàn miễn phí. Thứ hai, em bé sinh ra ở đây sẽ có ngay quốc tịch Canada luôn. Và thứ ba, người mẹ như mình sẽ được nghỉ thai sản 12 tháng để chăm sóc con. Đúng vào ngày dự sinh ở tuần thứ 40 và lúc 11 giờ đêm, mình mới leo lên giường chưa kịp đi ngủ. Chồng mình còn đang làm việc vẫn chưa ngủ. Tự nhiên mình cảm thấy vợ nước ối và có cảm giác có thắt nhẹ. Mình lục số điện thoại phòng sinh ở bệnh viện mà bác sĩ đã cho trước đây. Mình gọi điện ngay đến bệnh viện để mô tả dấu hiệu, và sau đó bệnh viện bảo mình có thể đi bệnh viện ngay đêm hôm đó. Lên bệnh viện mình khai báo thông tin và trình thẻ y tế cho họ. Sau đó mình được bố trí vào phòng chờ để làm các bước kiểm tra ban đầu. Y tá cùng kiểm tra thì đúng là nước ối vỡ thật, và lúc đó cho dù mình chỉ mới mở được 1 cm mà thôi, nhưng cô y tá bảo là mình sẽ sinh em bé trong ngày hôm nay luôn. Vậy là mình được đưa vào phòng sinh. Toàn bộ quá trình từ lúc mình vào bệnh viện cho đến lúc mình sinh em bé tổng cộng là khoảng 12 tiếng đồng hồ suốt thời gian này mình được nằm trong phòng sinh rất là đẹp và hiện đại, có phòng tắm, phòng vệ sinh trong đó nữa. Y tá bác sĩ cứ đi ra đi vào chăm sóc theo dõi mình rất là tận tình, và họ cứ đi ra đi vào rất là thường xuyên. Có một cái nữa mà mình thấy rất là hay nữa là ở đấy mình được chủ động lên kế hoạch sinh cho bản thân mình, và bệnh viện bác sĩ rất là khuyến khích các người mẹ làm điều này. Mình đã chuẩn bị từ trước một bản gọi là cái birth plan. Đây là một bản kế hoạch sinh đẻ, một kịch bản mà mình mong muốn nó diễn ra y hệt như vậy khi mình sinh em bé ở bệnh viện. Vậy là khi ở đấy lúc có bác sĩ đến, mình đã đưa cái birth plan của mình cho bác sĩ. Quá trình chuyển dạ và trải qua các cơn co thắt tổng cộng 12 tiếng của mình cũng là khá khó khăn, và cả hai vợ chồng mình đều kiệt sức. Mấy cô y tá khuyến khích mình đi lại trong phòng hoặc là ra ngoài đi lại để sinh cho nhanh, nhưng mà mình chỉ muốn được đi ngủ mà thôi. Vì đêm qua cả hai đứa mình có được ngủ đâu, 11 giờ phải mò đi bệnh viện mà. May mà bệnh viện cho phép thêm một người nhà có mặt tại phòng sinh nên mình mới có chồng ngay bên cạnh mình trong lúc đó. Có chồng bên cạnh thì mình được an ủi vỗ về và được nhõng nhẽo. Y tá và bác sĩ ở đây phải nói là như thế nào nhỉ? Mình thấy y tá và bác sĩ ở đây họ rất là tuyệt vời, họ tận tụy kinh khủng luôn. Mình nghĩ là không chỉ đây là công việc trách nhiệm của họ mà chắc hẳn là họ phải yêu nghề lắm thì họ mới làm được những điều như vậy. Những lúc mình có thắt trong đau đớn, y tá họ bày vẽ mình đủ cách để vượt qua và để chuyển dạ nhanh chóng. Họ còn bày vẽ cho chồng mình cách để massage cho mình để giảm đau nữa. Vì ngay từ lúc đầu mình đã cương quyết không sử dụng thuốc gây tê mang cứng là epidural. Mình bảo với họ là mình chỉ muốn 100% sinh thường, không sử dụng thuốc men, hoàn toàn không. Họ còn hỏi mình có muốn thử ngồi trên quả bóng và thử ngâm mình trong bồn nước nóng để giảm đau hay không. Và mình có thử cả ngồi bóng và cả ngâm mình trong bồn nước nóng nữa, nhưng mà chẳng thấy xi nhê gì cả. Đau thì vẫn cứ đau thôi, và càng lúc càng dữ dội. Lúc mình mở đến 10 phân bác sĩ xuất hiện. Vậy là trong phòng mình có tổng cộng 2 bác sĩ và 2 y tá hỗ trợ mình đẻ lần, và ai cũng tận tình nhẹ nhàng hết Họ động viên hướng dẫn mình rất là tận tâm xuyên suốt cả quá trình luôn. Chồng mình thì ở bên tay trái của mình và có một
cô y tá cũng đứng phía bên phải để động viên hỗ trợ mình. Cô này á, hướng dẫn mình cách thở này, cái đoạn nào là cần răng để em bé ra này, mà đến lúc em bé ra rồi thì bác sĩ đưa cái kéo cho chồng mình và hướng dẫn cho ba tự tay cắt rốn cho con. Da chạm da mẹ và con thì chắc nơi nào cũng có rồi. Ở bên này mình thấy có cái mới, đó là họ cho ba của em bé từ tay cắt rốn. Vì nhiều người bên này nghĩ rằng việc cắt dây rốn chắc chắn là đánh dấu sự khởi đầu của cuộc sống bên ngoài bụng mẹ của em bé. Nếu mà ngoài mẹ ra, ba có thể bắt đầu tham gia nuôi dưỡng con về mặt thể chất như là ôm ấp, an ủi, dạy dỗ. Vậy là sau 12 tiếng bé Rebecca ra đời lúc 12 giờ trưa và mình được sinh thương theo kế hoạch của birth plan của mình. Em bé Rebecca sinh ra khỏe mạnh và khóc rất là to, không khác gì bây giờ cả. Về chuyện sinh thương mình được biết là ở Canada bác sĩ luôn luôn khuyến khích các mẹ sinh thương, chỉ trừ phi có cái gì đó phức tạp thì mới sinh muộn mà thôi. Ví dụ như là em bé không quay đầu nè, mình nghĩ là do chi phí sinh đẻ được chính phủ Canada tài trợ nên là bác sĩ bệnh viện không khuyến khích sinh mổ vì họ sợ tốn kém tiền của nhà nước. Sau khi sinh thì tụi mình được chuyển sang phòng nghỉ dưỡng để bệnh viện tiếp tục chăm sóc theo dõi mẹ và bé. Phòng nghỉ dưỡng này cũng rất là hiện đại và đầy đủ mọi thứ nghe. Họ có cả phòng vệ sinh và có thêm cả phòng tắm riêng cho em bé nữa, có thêm cả giường ngủ và chăn gối nệm cho chồng mình nữa. Từ lúc sinh ra cho đến khi về nhà thì em bé Rebecca không rời ba mẹ dù chỉ là một giây. Trong suốt thời gian ở lại phòng này hàng ngày sẽ có một cô y tá được phân công theo dõi và chăm sóc cho cả mẹ và bé, và mình còn được phục vụ thức ăn ngày 3 bữa nữa. She said, program is big. That's it. And Wow, so professional. okay. Très professionnel. Et voilà. Bien. That's it. Lúc mình sinh ở đấy thì có ba mẹ của mình, tức là ông bà ngoại của em bé Rebecca sang Canada để thăm. Ba mẹ mình đến trước đó 3 tuần. Ở bệnh viện này có quy định là chỉ tối đa 2 khách được đến thăm cùng lúc mà thôi, nên lúc đó chồng của mình phải ra ngoài để ông bà ngoại được vào thăm. Sau khi y tá và bác sĩ kiểm tra và làm các xét nghiệm cần thiết, thấy kết quả tốt thì họ cho mình làm thủ tục xuất viện. Vậy là mình ở phòng nghỉ dưỡng này 1 ngày rưỡi. Thêm một điểm nữa mà mình thấy ở Việt Nam không có, đó là khi em bé xuất viện ở Canada thì bắt buộc phải được đặt trong một chiếc car seat, chiếc nôi chuyên dùng dành riêng cho em bé sơ sinh để di chuyển trên ô tô đi về nhà. Trước khi tụi mình xuất viện có một cô y tá đến để kiểm tra nôi xe em bé của mình, xem đã ok hay chưa trước khi cho em bé xuất viện. Mình được biết thường mẹ và bé nếu sinh thường và không có vấn đề gì thì sẽ được về nhà sau 24 tiếng, còn nếu sinh mổ là 48 tiếng. Sau khi xuất viện về nhà, ngày hôm sau mình được một cô y tá gọi điện khá là thường xuyên để hỏi thăm tình hình sức khỏe của mẹ và bé. Trời ơi, cô hỏi thăm hết sức là tận tình và chu đáo luôn. Cô còn hướng dẫn và nhắc nhở mình một số thứ mà mình không biết hoặc là không nhớ. Mình ở thành phố Montreal, nơi mà tiếng Pháp là ngôn ngữ chính, mà mình thì không nói được tiếng Pháp, và cô y tá này không nói được tiếng Anh nhiều, nhưng mà cô cũng rất là cố gắng hết sức để nói chuyện với mình để mình hiểu. Các bạn đừng quên ủng hộ mình bằng cách bấm like và nhớ subscribe kênh của mình để theo dõi thêm nhiều video khác về chuyện Canada của gia đình mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.